Xin chào tất cả các em nha. Thì ở tiết trước thì thầy đã giảng ở nội dung của tiết 1 của bài 1 pháp luật và đời sống. Thì hôm nay thầy sẽ giảng dạy của em ở tiết 2 của bài 1 pháp luật và đời sống. Do tình hình là dịch Covid-19 căng thẳng cho nên là mình không thể đến trường học được, nhưng theo cái phương châm đó là dừng đến trường nhưng không dừng học, cho nên hôm nay thầy làm bài giảng này để gửi đến các em, để các em ở nhà nhưng mà vẫn theo dõi và cũng như là nắm được nội dung của bài. Rồi hôm nay thầy sẽ giảng dạy ở tiết 2 của bài 1 pháp luật và đời sống. Thì ở bài 1 pháp luật và đời sống thì nó có 4 nội dung. Nội dung thứ nhất là khái niệm và đặc trưng của pháp luật, thì mình đã tìm hiểu ở tiết thứ nhất. Nội dung thứ hai đó chính là bản chất của pháp luật, và nội dung thứ ba là mối quan hệ giữa pháp luật và đạo đức, và nội dung cuối cùng, nội dung thứ tư là vai trò của pháp luật. Ở tiết 2 này mình chỉ tìm hiểu ở hai nội dung, đó là nội dung thứ hai và nội dung thứ ba, bản chất của pháp luật và mối quan hệ giữa pháp luật và đạo đức. Rồi nội dung thứ tư là mình tìm hiểu ở tiết thứ ba. Vậy bản chất của pháp luật là gì, mối quan hệ giữa pháp luật và đạo đức là như thế nào, thì chúng ta cùng tìm hiểu trong nội dung học ngày hôm nay. Về bản chất của pháp luật thì pháp luật nó có hai bản chất. Nhất là bản chất giai cấp. Khi nói đến bản chất giai cấp của pháp luật thì chúng ta cần phải nhớ ngay đến đó chính là giai cấp cầm quyền. Được chưa? Khi thi hoặc là kiểm tra đề thi thường là nó sẽ hỏi cái chỗ này. Và bản chất giai cấp của pháp luật là mang bản chất giai cấp nào? Nhớ đó là bản chất của giai cấp cầm quyền hoặc là giai cấp thống trị. Được chưa? Nhưng mình chỉ cần nhớ là bản chất giai cấp là thấy từ giai cấp, mà giai cấp gì là giai cấp cầm quyền. Được chưa? Đó là bản chất giai cấp của pháp luật. Để hiểu rõ hơn về bản chất giai cấp pháp luật thì sẽ lấy một cái ví dụ như sau. Rồi thì xã hội là người đã trải qua 5 hình thái kinh tế xã hội này, các em đã biết và thầy đã giảng rất là kỹ ở chương trình giáo dục công dân lớp 11 ở bài 9 nhà nước xã hội chủ nghĩa. Thì 5 hình thái kinh tế xã hội là gì? Hình thái kinh tế đầu tiên là cộng sản nguyên thị. Thì ở hình thái cộng sản nguyên thị đầu tiên này là chưa có pháp luật nha. Bởi vì sao? Trong hình thái kinh tế xã hội này, trong xã hội cộng sản nguyên thị chưa có sự phân chia giai cấp và chưa có pháp luật ra đời, chưa có nhà nước ra đời, cho nên chưa có pháp luật. Bởi vì mọi người trong xã hội đó sống rất là bình đẳng đối với nhau, chưa có áp bức, chưa có đấu tranh, cho nên là chưa xuất hiện nhà nước và chưa có pháp luật. Chỉ nhà nước và pháp luật chỉ ra đời khi nào? Khi cuối thời kỳ cộng sản nguyên thị. Do là gì? Do là cái công cụ lao động phát triển, công cụ lao động bằng sắt, bằng kim loại xuất hiện, cho nên là năng suất lao động tăng cao, dẫn đến là xã hội lúc đó là trong xã hội xuất hiện nhiều của cải dư thừa trong xã hội. Và nhiều của cải dư thừa này do một số người có địa vị trong xã hội lúc bây giờ, ví dụ như là tộc trưởng hoặc là tù trưởng, có một số địa vị quyền lực trước trước, cho nên là họ muốn chiếm hữu cái số tài sản dư thừa đó làm của riêng của họ. Bởi vì các em biết là bản chất con người chúng ta là tham, ai cũng muốn những điều tốt đẹp cho riêng mình, chứ không ai là muốn điều xấu xa cho mình hết. Cho nên là những cái tộc trưởng, tôn trưởng này có một chút quyền lực trong tay, cho nên là chiếm hữu những cái tài sản đó, tài sản chung thành tài sản riêng của bản thân mình, và họ mới lập nên cái nhà nước, đó là nhà nước chiếm hữu nô lệ. Và khi họ lập nhà nước chiếm hữu nô lệ và giai cấp thống trị hoặc là giai cấp cầm quyền của nhà nước này chính là giai cấp chủ nô, và cái giai cấp chủ nô này mới đàn áp bức bóc lột đối với giai cấp nô lệ, bắt họ phải lao động khổ sai để tạo ra những cái sản phẩm, tạo ra vàng bạc và tạo ra những cái tài sản để phục vụ đáp ứng nhu cầu của giai cấp chủ nô. Như các em biết thì theo quy luật có áp bức thì chắc chắn sẽ có đấu tranh, đúng không? Tức nước thì sẽ bờ. Cho nên là nhà nước chiếm hữu nô lệ này, giai cấp chủ nô này hiểu rõ được điều đó, cho nên khi thành lập nhà nước họ cần phải ban hành ra pháp luật để làm gì? Để bảo vệ được cái địa vị cũng như là cái quyền lợi của giai cấp chủ nô trong xã hội đó. Bởi vì không có pháp luật thì sẽ không răn đe được dân chúng, không răn đe được cái giai cấp là nô lệ, thì đến ngày nào đó nô lệ sẽ nổi dậy đấu tranh lật đổ giai cấp chủ nô. Cho nên là muốn bảo vệ địa vị cũng như là quyền lợi của mình, cho nên là giai cấp chủ nô mới ban hành ra pháp luật. Từ đó pháp luật ra đời song song với nhà nước. Và pháp luật của xã hội chiếm hữu nô lệ thì mang bản chất của giai cấp cầm quyền, đó là giai cấp gì? Giai cấp chủ nô. Được chưa? Chiếm hữu nô lệ
thì pháp luật mang bản chất giai cấp là giai cấp cầm quyền, mà giai cấp cầm quyền của nó chính là chủ nô, cho nên là pháp luật kỳ chiếm hữu nô lệ mang bản chất của giai cấp chủ nô. Rồi đến xã hội phong kiến cũng vậy, thì xã hội phong kiến thì giai cấp cầm quyền của xã hội phong kiến cũng ban hành ra pháp luật để củng cố và bảo vệ địa vị cũng như là quyền lợi của mình. Thì xã hội phong kiến giai cấp cầm quyền đó chính là vua chúa, và giai cấp và nhà nước tư bản chủ nghĩa cũng vậy, chế độ tư bản chủ nghĩa cũng vậy. Thì nhà nước tư bản chủ nghĩa muốn bảo vệ địa vị và quyền lợi của giai cấp cầm quyền, cho nên nó mới ban hành ra pháp luật để bảo vệ quyền lợi cũng như là địa vị của giai cấp cầm quyền. Mà giai cấp cầm quyền của nhà nước tư bản chủ nghĩa đó chính là giai cấp tư sản. Trải qua 3 nhà nước là chiếm hữu nô lệ, là phong kiến nè, tư bản chủ nghĩa nè, các em chú ý nè. Thì giai cấp cầm quyền pháp luật luôn mang bản chất của giai cấp cầm quyền. Chiếm hữu nô lệ cầm quyền nó là chủ nô, phong kiến cầm quyền nó là vua chúa, tư bản chủ nghĩa giai cấp cầm quyền là tư sản, nó đều mang bản chất của giai cấp cầm quyền. Được chưa? Cho nên thầy mới nói là gì bản chất giai cấp của pháp luật thì mình chỉ cần nhớ là giai cấp cầm quyền. Rồi đến nhà nước xã hội chủ nghĩa cũng vậy, cũng ban hành cái pháp luật để bảo vệ địa vị của giai cấp cầm quyền. Cho nên ở đây mình hãy rút ra được cái khái niệm về bản chất giai cấp của pháp luật. Thì bản chất giai cấp của pháp luật đó chính là pháp luật do ai ban hành? Pháp luật do nhà nước ban hành. Nhằm mục đích gì? Nhà nước ban hành nhằm mục đích là phù hợp với ý chí của giai cấp nào? Của giai cấp cầm quyền. Nói cách khác là ban hành để bảo vệ địa vị và quyền lợi của giai cấp cầm quyền, mà nhà nước là đại diện. Được chưa? Nhà nước chiếm hữu nô lệ là phong kiến, là tư bản chủ nghĩa nè, đều ban hành ra pháp luật để phù hợp ý chí của giai cấp cầm quyền. Nói cách khác là bảo vệ địa vị và quyền lợi của giai cấp cầm quyền, tránh bị người khác cướp mất, mà đại diện đó chính là nhà nước. Được chưa? Riêng nhà nước xã hội chủ nghĩa, nhà nước mà Việt Nam chúng ta đang xây dựng là đang quá độ lên xã hội chủ nghĩa nữa, thì cũng ban hành cái pháp luật để bảo vệ địa vị và quyền lợi của giai cấp cầm quyền. Nhưng giai cấp cầm quyền của nhà nước xã hội chủ nghĩa là giai cấp nào? Cái này ở lớp 11 hay là giảng rất là kỹ ở lớp 11. Nhắc đến xã hội chủ nghĩa, giai cấp cầm quyền của chế độ xã hội chủ nghĩa và nhà nước xã hội chủ nghĩa là giai cấp công nhân và nhân dân lao động. Được chưa? Giai cấp công nhân và nhân dân lao động đó chính là giai cấp cầm quyền của nhà nước xã hội chủ nghĩa. Được chưa? Vậy quay lại nội dung bài học. Khi đề thi người ta hỏi đó là bản chất giai cấp của pháp luật mang bản chất giai cấp gì thì mình chọn nó là giai cấp cầm quyền. Nhưng khi người ta hỏi bản chất giai cấp của pháp luật Việt Nam mang bản chất của giai cấp nào thì mình chọn là giai cấp gì? Việt Nam theo nhà nước xã hội nào? Nhà nước xã hội chủ nghĩa. Mà nhà nước xã hội chủ nghĩa giai cấp cầm quyền là giai cấp nào? Giai cấp công nhân và nhân dân lao động. Cho nên là pháp luật Việt Nam mang bản chất của giai cấp công nhân và nhân dân lao động dưới sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam. Chỗ này là thường là người ta sẽ cho thi nè, mình dễ lẫn lộn với bản chất chung của nhà nước. Nhớ bản chất giai cấp chung của nhà nước là giai cấp cầm quyền. Còn khi mà người ta hỏi bản chất của nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa Việt Nam là mang bản chất của giai cấp nào thì mình chọn đó là pháp luật đó là mang bản chất giai cấp công nhân và nhân dân lao động dưới sự lãnh đạo của Đảng. Được chưa? Thì đó là nội dung của bản chất giai cấp của pháp luật. Tiếp theo chúng ta sẽ tìm hiểu về nội dung đó là bản chất xã hội của pháp luật. Thì bản chất xã hội của pháp luật là gì? Thì chúng ta sẽ tìm hiểu, thầy sẽ lấy một ví dụ cụ thể để chúng ta dễ hình dung về bản chất xã hội của pháp luật này. Đây, nhìn vào hình ảnh chúng ta thấy người chồng uống rượu nè, uống rượu bia, say xỉn nè, về gia đình nhìn vào vợ con nổi cơn ghen dẫn đến bạo lực gia đình, đánh đập vợ con, gia đình tan rã, em thấy tổn thương. Và trong thực tế cuộc sống có rất là nhiều cái trường hợp như vậy, người chồng không có làm ăn mà chỉ biết là rượu chè be bét thôi, và khi uống rượu say vào mất đi lý trí, không suy nghĩ, không kiểm soát được hành vi và lời nói, dẫn đến về nhà nhìn vào vợ của mình sao thấy ghét quá, đúng không? Vì lý trí không còn nữa, uống rượu say về nhìn vợ ở nhà thấy khó ưa, ghen tuông, cho rằng là vợ ở nhà nữa, mối quan hệ bất chính với ai đó, dẫn đến ghen tuông mù quáng, suy nghĩ diễn dông, dẫn đến là suy nghĩ thiếu chính chắn, dẫn đến bạo lực gia đình, đánh đập vợ con. Nhiều gia đình tan nát vì tác hại của rượu bia.
Được chưa? Và nhiều gia đình phải ly dị, ly hôn vì tác hại của rượu bia, không chịu nổi cái tính của chồng thường xuyên nhậu say xỉn về đánh đập vợ con. Và các em nhìn thấy cái đứa bé nè khóc, và cái hình ảnh là để hai bàn tay lên đôi mắt, chứng tỏ nghĩa là gì? Nó không biết tương lai phía trước nó sẽ như thế nào, mù quáng, mịt mù vậy đó. Bởi vì sao? Đang có một gia đình vừa có cha vừa có mẹ yêu thương, nhưng bây giờ ly dị ra rồi, tác hại của rượu bia, không chung sống được nữa, ly dị. Vậy đứa bé này từng có cha từng có mẹ chung sống cùng một gia đình, rồi bây giờ phải mất đi một người, có thể là mất đi là cha, có thể mất đi là mẹ, vì không thể chung sống với một người, hai người được nữa, dẫn đến là tình cảm nó bị chia sẻ, dẫn đến là đứa bé này nó bị thiếu thốn tình cảm. Được chưa? Cho nên là rất là đau buồn. Đó là cái tác hại của rượu bia trong gia đình. Còn ngoài xã hội như thế nào? Đây các em thấy hiện tượng là tai nạn giao thông hiện nay là phổ biến, mà nguyên nhân đa số là do là uống rượu bia khi lái xe, không kiềm chế được tốc độ, không làm chủ được tốc độ, dẫn đến là tai nạn giao thông làm chết người. Và hàng năm con số thống kê về tỷ lệ về tai nạn giao thông do nguyên nhân đó là rượu bia gây ra rất là cao. Được chưa? Và từ cái thực tiễn này, từ cái thực tiễn đời sống trong gia đình, tác hại của rượu bia, trong xã hội tai nạn giao thông, tác hại của rượu bia, cho nên nhà nước mới ban hành ra pháp luật luật phòng chống tác hại của rượu bia. Và từ cái luật này, để hướng dẫn thực hiện luật này, thì ban hành nên nghị định đi vào lịch sử luôn, đó là nghị định 100 về mức xử phạt vì nồng độ cồn khi tham gia lái xe. Được chưa? Vậy có nghĩa là gì? Luật phòng chống tác hại rượu bia, nghị định 100 nó xuất phát từ đâu? Xuất phát từ thực tiễn đời sống xã hội. Được chưa? Cho nên pháp luật mang bản chất xã hội, có nghĩa là pháp luật bắt nguồn từ đâu? Từ thực tiễn đời sống xã hội. Được chưa? Pháp luật bắt nguồn từ thực tiễn đời sống xã hội, đó chính là bản chất xã hội. Hay nói cách khác nè, những cái từ tô đen gạch chân nè, thầy đã tô đen gạch chân, đây là những từ quan trọng nha, các em cần phải chú ý. Bản chất xã hội là mình thấy cái từ gì? Bắt nguồn từ xã hội là mình chọn. Kỳ thi hoặc là kiểm tra trong đề thi hỏi bản chất xã hội của pháp luật là gì, thì mình thấy có từ bắt nguồn từ xã hội là mình chọn. Được chưa? Hoặc là hãy lấy ví dụ tiếp theo. Các em thấy đây, ngã tư đường. Được chưa? Thì ngã tư đường này, các em biết khi mà chưa có luật giao thông đường bộ á, thì khi ngã tư người ta đi sẽ lung tung, người ta muốn quẹo trái người ta quẹo phải thì quẹo, muốn đi thẳng thì đi, muốn đi lui thì đi, dẫn đến là ngã tư này xuất hiện một cái hiện tượng là ùn tắc giao thông, thậm chí là cọ vẹt qua vẹt, làm cho gây ra tai nạn giao thông thường xuyên. Cho nên từ thực tiễn đó người ta mới ban hành ra luật giao thông đường bộ. Được chưa? Hoặc là gì? Các em thấy em có thể là xem phim mà những cái bộ phim mà những năm 1995 rồi á đến năm 2000 á, thì các em thấy là người ta đi xe mô tô là xe gắn máy là không đội mũ bảo hiểm, đi xe gắn máy là không đội mũ bảo hiểm, bởi vì pháp luật lúc đó là chưa có quy định phải đội mũ bảo hiểm. Nhưng trong thực tế khi mà dẫn đến một hiện tượng tai nạn giao thông thường xuyên xảy ra mà nguyên nhân chết là do là chấn thương sọ não, lý do là không đội mũ bảo hiểm, không bảo vệ được cái đầu, dẫn đến khi va đập mạnh làm chấn thương sọ não và tử vong. Từ cái thực trạng đó, từ cái thực tiễn đó, cho nên là ban hành ra pháp luật về luật giao thông đường bộ quy định là đội mũ bảo hiểm. Hoặc là ở ngã tư thì luật giao thông đường bộ quy định là ban hành ra tín hiệu đèn giao thông, khi gặp đèn đỏ là phải dừng lại, đèn xanh thì đi tiếp, đèn vàng dành cho người đi bộ, nó theo một cái trình tự, thì lúc đó là giao thông mới an toàn và người ta đi mới được thuận tiện hơn, tránh được ùn tắc. Được chưa? Vậy có nghĩa đây là gì? Pháp luật bắt nguồn từ đâu? Luật giao thông đường bộ bắt nguồn từ thực tiễn đời sống xã hội. Nhưng hãy đặt ra một cái câu hỏi, bây giờ luật giao thông đường bộ này ban hành ra từ thực tiễn đời sống xã hội, vậy nó ban hành ra nhằm mục đích gì? Mình suy nghĩ xem. Thì chắc chắn nó ban hành ra dùng để quản lý xã hội, nhưng đó là gì? Mặt lý thuyết ban hành ra để quản lý xã hội, nhưng mà ban hành ra để không có được không? Mà ban hành ra là phải để thực hiện. Được chưa? Ban hành ra, nhà nước ban hành pháp luật là phải để thực hiện, nhưng mà thực hiện ở đâu? Ví dụ luật giao thông đường bộ ban hành ra, thì khi mình đi ra ngoài xã hội, khi mình ra đường mình thấy đèn đỏ, mình lái xe mình thấy đèn đỏ mình dừng lại,
Mình thấy đèn xanh thì mình đi tiếp, mình thấy đèn vàng là mình dành cho người đi bộ. Vậy cái quy định về luật giao thông đường bộ này được thực hiện ở đâu? Khi mà mình lái xe mình tuân thủ luật giao thông đường bộ như vậy, tín hiệu đèn như vậy, thì có nghĩa là mình đang áp dụng pháp luật ở đâu, đang sử dụng pháp luật ở đâu? Đang thực hiện pháp luật ở đời sống xã hội, thực tiễn đời sống xã hội. Cho nên là bản chất xã hội pháp luật là gì? Mình thấy từ bắt nguồn từ xã hội, hoặc là mình thấy từ thực hiện trong xã hội. Bây giờ cụ thể là bắt nguồn từ thực tiễn đời sống xã hội và được thực hiện trong thực tiễn đời sống xã hội. Cho đó là bản chất xã hội. Nói tóm lại, bản chất xã hội là mình thấy từ xã hội là mình chọn, được chưa? Hiểu cái mẹo đơn giản hiểu nha, chứ hiểu như vậy là nó chưa đầy đủ. Rồi đó là nội dung thứ hai, bản chất của pháp luật. Có hai bản chất giai cấp và bản chất xã hội. Tiếp theo chúng ta sẽ cùng tìm hiểu nội dung thứ ba là mối quan hệ giữa pháp luật với kinh tế, chính trị và đạo đức. Thì ở đây mối quan hệ giữa pháp luật với kinh tế và chính trị là nằm trong phần nội dung đó là khuyến khích học sinh tự học, như là về các em kết hợp với sách khoa, các em tự nghiên cứu thêm về mối quan hệ giữa pháp luật với kinh tế và chính trị. Ở đây mình chỉ tìm hiểu về mối quan hệ giữa pháp luật và đạo đức mà thôi. Vậy mối quan hệ giữa pháp luật và đạo đức là gì? Thì mối quan hệ giữa pháp luật và đạo đức nó có hai nội dung cơ bản. Nhất là trong pháp luật luôn thể hiện các quan niệm về đạo đức. Thứ hai là pháp luật là phương tiện đặc thù để bảo vệ cái giá trị đạo đức. Vậy có nghĩa là gì? Trong pháp luật là có đạo đức, pháp luật là phương tiện để bảo vệ giá trị đạo đức. Nghe đi, hãy lấy ví dụ ha. Đây, khoản 2 điều 104 Luật hôn nhân gia đình năm 2014 có quy định như sau: cháu có nghĩa vụ kính trọng chăm sóc phụng dưỡng ông bà nội, ông bà ngoại. Trường hợp ông bà nội hoặc là ông bà ngoại không có con để nuôi dưỡng thì cháu đã thành niên phải có nghĩa vụ nuôi dưỡng ông bà. Được chưa? Các em thấy đây là một cái điều luật, đây là pháp luật, đúng không? Nhưng mà trong pháp luật có thể hiện đạo đức nè. Nghĩa vụ kính trọng cháu có nghĩa là người nhỏ phải kính trọng ông bà của mình là người lớn. Đây là cái giá trị đạo đức trong gia đình của người Việt Nam chúng ta. Hoặc là đi hưa về trịnh, cháu phải kính trọng, tôn trọng ông bà. Đây, ví dụ khi một người cháu đi học về thì phải hưa ông, hưa bà con đi học mới về, hoặc là đi hưa về trịnh. Chưa? Hoặc ông bà phải nghĩa vụ là thương yêu, chăm sóc cháu của mình. Được chưa? Thể hiện đây các em thấy là những hành vi nhỏ như vậy thôi, những giá trị đạo đức nhỏ như vậy trong gia đình, nhưng mà thể hiện được một gia đình hạnh phúc. Và đây là những cái giá trị đạo đức cơ bản trong gia đình. Được chưa? Và pháp luật điều 2, khoản 2 điều 104 Luật hôn nhân gia đình 2014 đã thể hiện được các giá trị đạo đức trong gia đình này. Rồi, thì những cái giá trị đạo đức trong gia đình này được thể hiện trong khoản 2 điều 104 Luật hôn nhân gia đình năm 2014. Được chưa? Cháu có nghĩa vụ kính trọng chăm sóc phụng dưỡng ông bà. Rồi, ý thứ hai là pháp luật là phương tiện đặc thù để bảo vệ cái giá trị đạo đức. Rồi, các em thấy tại sao mà pháp luật lại đưa những cái giá trị đạo đức vào trong pháp luật? Thì mục đích là để bảo vệ cái giá trị đạo đức này. Các em thấy nè, một đứa bé khi mà nó đi học về, nếu như mà nó có giá trị đạo đức thì nó biết thưa ông, thưa bà, thưa cha, thưa mẹ đi học mới về. Nhưng mà cái hiện tượng này, cái giá trị đạo đức này ngày nay các em thấy nó còn phổ biến nữa không? Không. Bây giờ một đứa học sinh đi học về, đa số là đem cái cặp vô trong phòng, bỏ đó rồi đi ra ăn cơm, thậm chí là không chào hỏi ai hết, thậm chí là nó chưa rửa tay luôn. Đó, các em thấy giá trị đạo đức này ngày càng mai một đi, ngày càng mất đi. Cho nên là pháp luật mới ban hành ra khoản 2 điều 104 này để thể hiện giá trị đạo đức, đồng thời cũng để bảo vệ các giá trị đạo đức này, tránh nó bị mai một đi. Tránh nó bị mai một đi, nghĩa là nó mất đi giá trị đạo đức này. Cho nên là pháp luật, mối quan hệ với pháp luật đạo đức là gì? Trong pháp luật thể hiện đạo đức, và pháp luật là phương tiện để bảo vệ giá trị đạo đức. Nếu như không có khoản 2 điều 104 Luật hôn nhân gia đình năm 2014 này thì những đứa cháu nó không kính trọng ông bà cha mẹ rồi sao? Những đứa cháu nó không biết chăm sóc phụng dưỡng ông bà cha mẹ rồi sao? Dẫn đến là hành vi trái đạo đức, trái pháp luật. Cho nên là pháp luật thể hiện đạo đức và pháp luật là phương tiện để bảo vệ cái giá trị đạo đức. Rồi, tiếp theo là ví dụ phân biệt giữa pháp luật và đạo đức.
Thì cái này là mình đã phân biệt ở cái đặc trưng đó là gì? Tính, quyền lực bắt buộc chung. Nghĩa là gì? Đạo đức thì điều chỉnh hành vi con người một cách là tự nguyện tự giác, còn pháp lực là điều chỉnh hành vi con người như thế nào? Mang tính bắt buộc. Cho nên dù là pháp lực hay đạo đức cũng đều là điều chỉnh hành vi của con người, được chưa? Nhưng pháp lực và đạo đức cùng điều chỉnh hành vi con người để hướng tới một xã hội công bằng, bình đẳng, tự do và lẽ phải. Cái này các em phải nắm cho rõ và học thuộc lòng luôn nha. Bởi vì sao? Thi những năm nay thường sẽ hỏi vào nội dung này. Pháp lực và đạo đức cùng hướng tới một xã hội như thế nào? Thì mình chỉ cần nhớ là gì? Xã hội công bằng, bình đẳng, tự do, lẽ phải. Công bằng, bình đẳng, tự do, lẽ phải. Đó là cái giá trị mà pháp lực và đạo đức cùng hướng tới. Được chưa? Em phải nhớ cái này thuộc lòng nha. Chú ý kỹ ngay chỗ này. Những từ tô đen gạch chân em phải chú ý. Rồi đó là mối quan hệ với pháp lực và đạo đức. Đó cũng là nội dung của bài học ngày hôm nay ở tiết thứ 2 của bài 1 pháp lực và đời sống. Để hiểu rõ hơn và nắm được nội dung của bài thì thầy sẽ có những câu hỏi trắc nghiệm sau đây để cho các em củng cố lại nội dung bài học. Rồi, câu hỏi trắc nghiệm. Câu 1. Các quy phạm pháp lực do nhà nước ban hành phù hợp với lợi ích của giai cấp cầm quyền là thể hiện bản chất nào dưới đây của pháp lực? Rồi bây giờ cái đề người ta đang hỏi đó là bản chất của pháp lực. Vậy mình cần phải nhớ lại là gì? Pháp lực có mấy bản chất? Nhớ pháp lực chỉ có 2 bản chất, đó là bản chất xã hội, bản chất giai cấp. Còn câu C là bản chất nhân dân, mình không học, mình loại trước nè. Câu D bản chất dân tộc, mình không học, mình loại trước. Mình chỉ còn câu A và câu B thôi. Rồi bây giờ nhìn lên cái đề câu coi những cái từ khóa mà thầy đã hướng dẫn coi từ nào nó nằm trong 2 bản chất này. Đó, cái đề người ta hỏi là gì? Pháp lực do nhà nước ban hành phù hợp với lợi ích của giai cấp nào? Giai cấp cầm quyền. Được chưa? Thấy từ giai cấp cầm quyền là chọn bản chất gì? Bản chất giai cấp. Đáp án là câu B. Còn khi mình thấy từ xã hội mình mới chọn là bản chất xã hội. Được chưa? Ở đây mình thấy giai cấp cầm quyền thì mình chọn là bản chất giai cấp. Câu B. Câu 2. Pháp lực mang bản chất của giai cấp. Pháp lực mang bản chất của giai cấp thì chỉ có giai cấp nào thôi? Giai cấp cầm quyền. Được chưa? Đáp án là câu A. Bởi vì ở đây người ta đang hỏi là bản chất chung của pháp lực. Rồi câu số 3. Rồi đây người ta hỏi là pháp lực nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam mang bản chất của giai cấp tầng lớp nào dưới đây? Thì pháp lực nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam này nói rồi, pháp lực Việt Nam mang bản chất của giai cấp gì? Giai cấp công nhân và nhân dân lao động. Ở đây có câu A, giai cấp công nhân. Đáp án là câu A. Được chưa? Hoặc là câu thứ 4. Pháp lực phản ánh những nhu cầu lợi ích của giai cấp tầng lớp khác nhau trong xã hội là thể hiện bản chất nào dưới đây của pháp lực? Nhớ nè, pháp lực chỉ có 2 bản chất là bản chất giai cấp và bản chất xã hội. Mình loại câu C và câu D trước đi. Mình nhìn lên cái đề đây, người ta đang hỏi gì? Pháp lực phản ánh nhu cầu lợi ích của giai cấp tầng lớp khác nhau trong xã hội. Giai cấp tầng lớp khác nhau chứ không phải là giai cấp cầm quyền. Cho nên đây có phải là bản chất giai cấp không? Không. Cho nên đó là bản chất gì? Bản chất xã hội, được thể hiện trong xã hội nè. Nghĩa là được bắt nguồn thực hiện trong thực tiễn đời sống xã hội thì chính là bản chất xã hội. Đáp án là câu A. Rồi, câu thứ 5. Các quy phạm pháp lực được thực hiện trong thực tiễn đời sống xã hội vì sự phát triển của xã hội là thể hiện bản chất nào dưới đây của pháp lực? Rồi, mới giải thích cụ thể luôn. Thực hiện trong thực tiễn đời sống xã hội hoặc là bắt nguồn trong thực tiễn đời sống xã hội là bản chất gì? Thấy xã hội là chọn bản chất xã hội, câu C. Được chưa? Rồi câu số 6. Nhà nước đã ban hành luật bảo vệ môi trường ở đô thị, khu dân cư trong hoạt động sản xuất kinh doanh. Thì điều này thể hiện là pháp lực bắt nguồn từ đâu? Này, câu này mình dễ sai này nha. Mình thấy nhà nước ban hành pháp lực bảo vệ môi trường ở đô thị, cái mình chọn từ cuộc sống ở đô thị là sai. Mà pháp lực chỉ bắt nguồn từ đâu ấy? Pháp lực chỉ bắt nguồn từ thực tiễn đời sống xã hội và được thực hiện trong thực tiễn đời sống xã hội. Mình cần phải nhớ vậy đó. Nè, bắt nguồn thực tiễn đời sống xã hội, cái từ mà thầy tô lên gạch chân ở trong nội dung bài học đó. Chú ý nha, từ đó là từ quan trọng. Nhớ pháp lực chỉ bắt nguồn từ thực tiễn đời sống xã hội và thực hiện trong thực tiễn đời sống xã hội. Cho nên nó mang bản chất xã hội. Đáp án là câu C ha. Câu số 7. Phương tiện đặc thù để thể hiện và bảo vệ, này bị sai tả với em. Phương tiện đặc thù để thể hiện và bảo vệ các giá trị đạo đức là
nhớ là mối quan hệ giữa pháp lực và đạo đức. Thì ở đây nó hỏi là bảo vệ cái gì về đạo đức là chỉ có cái nào thôi, chỉ có pháp lực thôi. Đáp án là câu C. Được chưa? Mối quan hệ giữa pháp lực và đạo đức. Pháp lực là phương tiện đặc thù nè, từ quan trọng nha, chưa? Phương tiện đặc thù của từ khóa nè, để bảo vệ gì đạo đức, đó là pháp lực. Phải là câu C. Câu số 8. Pháp lực và đạo đức cùng hướng tới các giá trị cơ bản nhất là gì? Pháp lực và đạo đức cùng hướng tới một xã hội như thế nào? Công bằng, bình đẳng, tự do, lẽ phải. Đáp án là câu C. Cái này phải thuộc lòng nha. Mình khi mình đọc đề mà làm cái câu hỏi mình mới nhận dạng được. Còn nếu như mình không học thuộc, mình nắm sơ thôi á, thì khi vô mình đọc những cái câu hỏi câu A, câu B hoặc câu D mình sẽ bị rối. Cái này phải thuộc lòng. Công bằng, bình đẳng, tự do, lẽ phải là những giá trị mà pháp lực và đạo đức cùng hướng tới. Rồi, đó là nội dung của bài học ngày hôm nay của tiết 2 bài 1 pháp lực và đời sống. Thì nội dung nó rất là ngắn, thì các em cần phải tập trung chú ý và học bài thật kỹ nội dung này, đó là bản chất của pháp lực và mối quan hệ giữa pháp lực và đạo đức. Thì về nhà các em gắng cố gắng học bài và làm bài thật là tốt để rèn luyện thêm cái khả năng làm bài tập trắc nghiệm của mình, để củng cố nội dung là của bài và nắm vững hơn nội dung kiến thức và nội dung bài học của thầy là hết. Thì cảm ơn các em đã lắng nghe nội dung bài học của thầy. Và nếu như thấy video bài giảng hay thì các em để lại một like, comment cũng như là đăng ký kênh ủng hộ thầy nha. Xin chào các em và hẹn gặp lại các em ở nội dung thứ 3. Nội dung thứ 4 của bài 1 pháp lực đời sống, đó là vai trò của pháp lực. Và các em chuẩn bị bài để chúng ta học tập thật tốt ở nội dung tiết cuối cùng, đó là tiết 3 của bài 1. Rồi, xin chào các em.